Hello, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình, channel Buổi Tặc Jimmy. Chúc anh em một buổi sáng vui vẻ, cũng như là ngày hôm nay là ngày 28 rồi. Chỉ còn 2 ngày nữa thôi. Hôm nay 28, 29, 30 là còn khoảng tầm 3 ngày nữa. 3 ngày nữa là kết thúc tháng và chúng ta sẽ bước sang năm mới 2018, mặc dù Tết Tết người ta nhưng mà Tết mình. Rồi. Thì như thường lệ thôi, vẫn chúc các bạn một ngày vui vẻ, và xem clip của mình thì nhớ ủng hộ cho mình, like video, đăng ký kênh, subscribe và cái quảng cáo. Không biết tại sao 2 ngày gần đây anh em ủng hộ mình rất là ít luôn, cho nên mình đang rất là sầu đời đây. Mình đang rất là buồn đây, cho nên mong là anh em sẽ ủng hộ mình nhiều hơn trong những cái ngày tiếp theo nha. Chứ ngày hôm qua, ngày hôm kia là ủng hộ rất là ít luôn, siêu ít luôn chứ không phải ít nữa. Rồi, ok. Anh em chỉ cần like video, đăng ký kênh cho mình, kèm theo đó thì những quảng cáo trong video anh em bỏ ra 1 giây, click vào đó coi như là ủng hộ cho mình những gói mì hảo hảo thơm ngon bổ dưỡng ấy. Anh em ủng hộ cho mình có cái mà mình ăn với. Rồi, ok. Hôm nay thì clip đầu tiên mình sẽ đi phá bảng, và hôm nay mình sẽ đi với cùng một cái con tướng thân thuộc của chúng ta mà đã lâu lắm rồi mình chưa mang vào, đó là con Zoro. Anh Zoro trong băng mũi rơm. Và nếu mà các bạn muốn mình đi phá bảng cùng con tướng nào nữa thì các bạn cứ để lại comment. Ngày mai, ngày mốt và ngày kia những clip tiếp theo mình đi thì mình sẽ đi cùng với con tướng đó theo yêu cầu của các bạn nha. Rồi, anh em cứ mạnh dạn comment nha. Rồi, bây giờ thì mình rã Senji về đã, rồi mình sẽ bắt Zoro ra chúng ta cùng đi phá bảng. Và trước tiên thì mình làm công việc thường ngày cái đã, đó là hỏi đáp Noel. Mình được 20 lần rồi nha các bạn, 20 câu đúng rồi. Bây giờ còn coi như là 13 ngày nữa là chúng ta được thêm 3, là bao nhiêu? 3 là 9 nè, 3 nhân 1 là 3. Vậy là dư rồi, chúng ta dư luôn á, khỏe re. Rồi, ok. Người máy do Frankie chế tạo là Frankie tướng quân nè, vàng cộng 10. Railer từng là gì của vua hải tặc, thuyền phó, đầu bếp, đội đặc công chiến đấu. Trời, cần gì mà mau mè mà cái gớp này trời, thuyền phó là được rồi. Grab thích cho Luffy, cú đấm phẫn nộ, First of Law, đá một cú đầu chắc không phải rồi. First of Law hoặc là cú đấm phẫn nộ thôi các bạn ơi. First of Law là gì? Ủa? First là cái đầu tiên hả? Of Law là của tình yêu. Ok. Chắc mình sẽ chọn First of Law. Đúng luôn rồi, phải chướng thiệt. Rồi, ok. Trái nhân tạo do ai nghiên cứu ra? Ngày mai nha các bạn, ngày mai mình sẽ trả lời. Roger mình chế tạo. Trời ơi. Monet. Chắc là Kissy rồi. Ok. Chứ Roger với Monet thì không thể nào chế tạo các quỷ được. Rồi, ok, bây giờ mình đi bắt Zoro đã. Hôm nay những câu hỏi tương đối dễ thôi, nếu không thì mình sẽ nhờ anh em trợ giúp rồi. Đây, Zoro đây. Hiện tại Zoro của mình là tuyệt chiêu là 2.9 nha các bạn. Comment. Thả Senji về. Anh em nào mình muốn đi cùng con tướng nào thì để lại comment cho mình biết. Ngày mai mình sẽ tiếp tục chiến đấu với các bạn cùng với con tướng mà các bạn yêu thích. Đây, mình sẽ chuyển full đồ của Yubel, chắc chắn là sẽ như vậy. Và lấy luôn cả cái nhận của Baruch nữa. Như vậy thì cái đòn nổ của Zoro nó sẽ mạnh mẽ hơn. Đây, như các bạn thấy thì mặt Zoro rất sâu đời như mọi ngày thôi. Chung là lâu lắm rồi mình chưa đi lại một tướng này, nên hôm nay mình cũng muốn làm gì đó nó trải nghiệm, nó mạnh mẽ một chút. Rồi, ok, lực chiến bị giảm kìa trời. Lực chiến giảm quá trầm trọng luôn anh em ơi. Có bạn mình đang đây là có bạn 159 năm tướng Samago. Ok, và mình nhắc lại một lần nữa, anh em hãy subscribe và kích quảng cáo nhiệt tình cho mình để giúp cho cái tháng này của mình đạt được mục tiêu thật là to lớn. Anh em không kích là mình buồn lắm ấy nha. Rồi, ok, mình nhắc lại một lần cuối cùng là anh em hãy kích quảng cáo cho mình. Bây giờ thì bắt đầu các bạn thôi. Rồi, ok, Zoro ở đây bao được có một đứa thôi các bạn ơi. Mình sẽ đặt Zoro dưới đây nha, cho nó bao được 2 đứa. What's man? Zoro kiếm thuật nhà ta không biết bây giờ ra sao. Đã từ lâu lắm rồi mình chưa đánh lại Zoro. Trời ơi, sao mình muốn hắt xì quá vậy ta. Ok man, những đối thủ của mình bao gồm 2 thanh niên cầm cái búa bằng xớp, bằng mút gì đó rất là to. 2 thanh niên cầm kiếm và 1 thanh niên chỉ huy chuyên giảm nộ người ta. Giảm nộ người ta này. Rồi chém không xi nhê. Tụi này quá trâu. Zoro xuất chiêu đây. Rồi các bạn, như anh đứng từ xa anh chém luôn các bạn ơi. Đứng từ xa anh chém ra những cái nhát chém hắc ám. Và xuất hiện lập tức trên đầu anh là có một đôi môi hay là con mắt gì đó. Rồi, có tác dụng là tăng bạo kích, có nghĩa là đồng chí mạng đó các bạn. Ok. Và hiện tại thì mặt vẫn sầu đời thôi. Mình sẽ chờ đợi xem đòn bầu của Zoro nó sẽ như thế nào. Chisuke đấy. Phải nói là mất đi Jimbel thì phải nói là nguồn đam của mình nó giảm trầm trọng luôn. Bây giờ mình chuyển cái vũ khí cho nhân vật chính còn lợi hơn đó các bạn ơi. Ok, tí nữa mình sẽ chuyển lại. Vẫn chưa có nổ à.
Giờ mới được chăm nọ nè, lâu thật. Người ta cùng xem Zoro bầu như thế nào nha. Mình cũng không biết là Zoro trong các bạn hiện tại của mình nó sẽ bầu như thế nào đây. Anh ấy lướt như một quỷ thần, theo mình biết là như vậy. Ok, xuất hiện đây. Đồng nỏ của Zoro, Zoro Coco. Rồi, nhưng mà chính mình bầu cái đã. Rồi, nó có khiên kìa. Thế này thì phòng thủ nó sẽ được tăng. Rồi, Zoro mình xuất chiêu đây. Ui, chua. Ok, 367k. Trời ơi, thua cả nhân vật chính mình đánh thường đó. 367k, nhưng mà ít ra thì mình thấy cũng giết xe được ông máu của hai cái đứa này một chút. Thôi con kia thì mình thấy không giết xe thì phải. Còn cái thằng kia là do nhờ nhân vật chính của mình đánh. Trời ơi, cái này thì đánh như thế này bao giờ mới thắng. Lâu vai, tăng tốc luôn, mệt vãi luôn á. Mày chọc tao có nội mày tới số rồi. 489k bạn thấy không? Ngay cả nhân vật chính của mình mà nó còn vậy nữa đó. Nhưng mà dù sao mình cũng phải thông cảm, tại vì cái nhận của Zoro đang vẫn còn cùi lắm anh em ơi. Ok, đến trưa đi. Đến trưa mình sẽ có clip rèn nhận cho Brook bắt tiếp theo. Dạo này mình cày cho cái nhận Brook quá nhiều anh em ơi. Mình rèn, mình làm ngọc các kiểu và nó là siêu nhiều luôn. Ok, với cái mục đích mà sau này mình chơi rau trắng mà các bạn, cho nên mình phải cố gắng cày cuốc thôi. Cố gắng cày cuốc cho cái nhận thật là ngon. Để mà khi mình chơi rau trắng thì uy lực nó sẽ thật là mạnh. Mày hả con? 300k, trời ơi, thốn. Quá thảm chứ không phải thốn nữa. Ok, anh em muốn mình đi với bạn cùng con nào thì nhớ để lại comment nha. Cái comment nhiệt tình đi anh em ơi, chứ cái này là mình thấy không ổn. Mình đánh hoài mà nó không chết. 6 lượt đã trôi qua. Mày nói chung là đam này to nhất là nhân vật chính á, mình chắc chắn các bạn luôn. Cái nguồn đam to nhất là nhân vật chính, mặc dù nhân vật chính của mình đang mang cái vũ khí khá là phế. Không sao, lát nào mình sẽ đổi vũ khí cho nhân vật chính, như vậy thì mọi chuyện sẽ tốt hơn. Zoro có nọ nữa rồi kìa. Mày hả bưởi. Ok, cứ bao tàn thôi. Mình nghĩ là tầm 2 tuần nữa thì tụi này sẽ chết. 2 tuần nữa, tầm cả 2 tuần là thằng là ôi vãi, cái gì vậy? Máu ở đâu ra vậy? Bệnh viện nào cung cấp thế? Này thì lão nè, tụi này nãy giờ chưa giết được ông máu thứ nhất của Zoro của mình nữa. Cho nên khỏe re đó bạn ơi. Zoro mình có tới 2 ông máu là có thể nói là 7 viên ngọc rồng hồi sinh đấy. Rồi ok. Vấn đề là bây giờ mình đang rất là sòng đời đây, vì đánh hoài nó không chết. Rồi thằng này có nguy cơ chết với thằng lao của mình rồi. Thằng cử kiếm hải tặc này. Ui rồi long trời lỡ đất à. Bây giờ rồi em. Cho em chết luôn. Cho em chết luôn. Hổ đen là có thật nha con. Đừng đùa với hổ đen nha. Rồi nhân vật chính mình có nọ nữa rồi kìa. Ok, gần chết. Zoro mình chuẩn bị bâu. Và cái giá phải trả không nhích xe. Trời ơi. Máu 102 vạn chứ không phải vừa nha bạn. Quá ghê luôn á. Máu cũng đạt 1 triệu. Rồi có đứa chết với hổ đen của mình nữa rồi. Ui trời ơi, thơm. Nãy giờ 3 đứa trong team toàn bị mình giết không. Bị thằng lao của mình giết không anh em ơi. Hổ đen là có thật. Và hổ đen có tác dụng thật là kinh dị. Ui giời, con này chết với hổ đen nữa nè. Rồi thằng này thì không biết chết hay không, chắc là không, là thằng này máu trâu quá. Giết được con này. Rồi nãy giờ là 4 đứa bạn ơi, nguyên tem là vô lao mình giết hết. Mình không biết là clip đấy mình làm về Zoro hay là làm về lao nữa. Ui xôi ơi, bầu làm gì mình biết là không chết rồi. Ok, lao giết nữa rồi. Trời ơi, ngại quá đi. Thật là ngại quá đi anh em ơi. Lao quá dữ. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cái vũ khí của thằng Zoro, tức là của Jinbei sang cho thằng nhân vật chính, để anh em coi thử nó mạnh như thế nào nha. What? Mình nhập được cái gì thế này? Zoro đây. Cái kiếm vỏ sò anh em. Mình đã vừa rèn lên 145 max level luôn đấy. Rất là mạnh. Và vật công của nhân vật chính mình đã lên tới 111k. Quá khủng khiếp. Rồi, trận chiến tiếp theo mình sẽ chiến đấu luôn. Thanh niên này à. Thanh niên này có cái súng bá đạo bắn hàng chéo lên. Theo như mình nhớ huyền thoại của nó là vậy. Hình như thằng này hàng dọc thôi chứ không có được bắn chéo. Rồi, tụi mày tới số nhân vật chính tao rồi. Ui giời ơi, 2 triệu sao anh em ơi, phê chưa? Đánh phê chưa? Đòn tấn công của mình vừa nhanh gọn lẹ, tiết kiệm thời gian hơn của Jinbei nè, mà vừa là mạnh mẽ nữa. Trời ơi. Nói chung là đủ tất cả các thể loại mà chúng ta cần. Ok. Ngày hôm nay là ngày thứ tư phải không ta? Ok. Chuẩn bị hết nửa tuần rồi chứ không hết 1 tuần. Thứ 5 ra. Gì ghê vậy? Đáng lòng vậy. Hôm nay thứ 5 thiệt rồi anh em ơi, kinh dị thiệt, nhanh vãi luôn, mình có tưởng thứ tư. Rồi anh em hãy subscribe kênh và cái quảng cáo. Ủa sao kia sao nó chết nhanh vậy?
Mình không hiểu tại sao nó lại trắng cây như vậy. Ok, mình không biết tại sao. Này mình đang nhìn điện thoại mình chưa kịp xem nữa. Rất là lòng thật. Làm gì mà bao nhiêu nguồn bâu mà nó dồn cái thằng đó hết vậy ta? Mình vẫn chưa hiểu lắm. À hay là do chiêu nổ. Rồi đây nhân vật chính có nổ nữa nè. Cái hàng ngang này là thốn với mình nè. Ui trời ơi, tụi mày cũng chưa biết chết đi nữa. Giật nè. Ok, để nhân vật chính bâu xong mình nói cái này. Ui trời, kết giới lời rồng là có thật. Ui trời ơi, 5 triệu 7. What the fuck. Mình không thể tin được. Thực sự là quá khủng khiếp. Trời ơi. Nhưng mà chính bây giờ mình phải nói là nó còn mạnh hơn cả Zimbel rồi các bạn ơi. Chiêu nộ của nó bâu gần 6 triệu. Thế thì ai mà chơi. Mình thấy rồi nó còn khá là nhiều máu. Thế mà nó bâu một phát trắng cây chết luôn. Kinh dị thiệt. Thật không thể tin được và không thể tin nổi. Ôi giời ơi, cái thằng này thì làm cái gì. Các bạn thấy sự uy lực của cái chiêu kết giới lời rồng với cái vũ khí của Zimbel của mình chưa. Trời ơi trời. Ma ơi, mạnh vãi luôn. Rồi hàng ngang này thốn với mình nữa rồi. Trời ơi. Nãy mình nói là chuẩn bị thứ 5 là chuẩn bị nửa tuần, và chúng ta là chuẩn bị hết tuần nữa rồi, cho nên mong là anh em sẽ ủng hộ mình nhiệt tình giúp mình đạt 10 đô. Mình đã nói cái này rất là lâu rồi, anh em giúp mình đạt 10 đô đi. Trời ơi trời, mình là khó khăn lắm, mình phải rất là cực khổ bình luận game cho anh em đó, anh em phải ủng hộ cho mình chứ, đúng không? Rồi ok, rồi ba cái đứa này các bạn coi nè. Úi trời ơi, nó bâu kìa. Ui trời ơi, Zimbel không có cửa để bâu như thế này, thật sự luôn, quá dữ. Anh em đã thấy sức mạnh chưa? Má ơi, và nó là khủng khiếp đấy anh em. Lát nữa mình sẽ cố gắng làm cho Zimbel vật công của nhân vật chính lên 3S. Anh em nhớ đón xem clip đó của mình và đừng quên ủng hộ mình kích quảng cáo nhiệt tình nha. Bây giờ mình đang rất là cần anh em kích quảng cáo nhiệt tình cho mình. Tết tới nơi rồi mà không có gì cả, mình vẫn chưa có gì trong tay, cho nên anh em phải ủng hộ cho mình nha. Rồi chỉ đơn giản là thế thôi. Còn bây giờ thì chúng ta đến với trận chiến cuối cùng của nhân vật chính của mình và boss. Rồi mình đi rất là nhanh, mình có cặp rồi, con thằng này chết chắc luôn rồi, nó không có sống nổi với chiêu nộ của nhân vật chính mình đâu. Mày nè, lì đòn 2 triệu 7, mình bâu một đứa thôi đó các bạn, một đứa là 2 triệu 7 đó. Thằng Zimbel thì làm sao mà bâu được tới đó, nó có mạnh nhất thì cũng chỉ là rít lên triệu mấy, triệu 7 thôi, triệu 7 triệu 8 thôi, chứ làm sao mà mạnh bằng vậy được. Trời ơi nhân vật chính ơi, mày ghê quá, mình phải nói là khủng khiếp đó anh em. Ui trời ơi, nhân vật chính của mình phải tráp quỷ thì nó không có mạnh nhiều đâu. Cái này là tăng về vật công này mà mình cũng chưa làm nè. Đó, ít bữa mà mình làm cái quỷ đồ lên nữa thì thôi chó điên luôn là có thật. Ui trời ơi, đây là con cuối cùng nha anh em, đánh luôn cho nó làm. Và nhân vật chính của mình thì mình sẽ đặt ở trên đây. Đó, cho nó bâu cho nó phê anh em. Nãy mình nhìn mình hết hồn luôn, biết tại sao mà lại chết nhanh như vậy. Ôi trời ơi, nó cắt kìa. 1 triệu 8 thôi anh em, chỉ là 1 triệu 8 thôi, đơn giản vậy thôi. Chiêu thường thì mình nhìn chung là có thể là không bằng nhân vật chính được. Mình nhìn chung nếu về chiêu thường á thì có thể là không lợi hơn Zimbel các bạn. Mình nghĩ là Zimbel nắm. Ô, không có đâu. Cái đây là ải thứ 5, ải mốc thứ 5 cho nên thực sự như vậy là quá trâu rồi. Hèn chi mình thấy máu nó hơi trâu. Thì ra là mốc thứ 5 anh em, mốc thứ 5 thì nó trâu lắm. Thực sự Zimbel không có cửa để chơi nhân vật chính đâu. Được rồi, mình nghĩ là trong thời gian sớm nhất thì mình chuẩn bị thay thế Zimbel thôi bạn ơi. Cho Zimbel nghỉ hưu thôi anh em ơi. Chứ nhân vật chính của mình nó quá tuyệt vời rồi. Này mình phải đầu tư full vật phòng cho nhân vật chính nữa là quá ok luôn. Bao hai đứa được 2 triệu 8 gần 3 triệu. Trời ơi, về loại. Zoro của mình nãy giờ mình không có bình luận gì luôn. Hôm nay là clip về Zoro mà Zoro bị lép vế anh em ơi. Mình không thấy Zoro có biểu hiện gì ghê gớm cả. Ok. Nhưng vật chính của mình ít bữa chắc mình cũng phải cố gắng kiếm cái hổ đen mang cho nó nè. Cái hổ đen các bạn, chắc thương nhiều, mạnh, kèm theo đó thì có thể hút máu nữa, quá tuyệt vời. Ok, chúng ta cũng muốn mang hổ đen lên một chính thì trước tiên là mình phải thay cái trái này, đó là trái thiên mã với mấy con nhện nè. Hiệu ứng khống chế hả? Hiệu ứng khống chế thì chúng ta có thể mang một số trái, ví dụ như ôn dịch. Còn sát thương thì mình nghĩ chắc là mình sẽ cố gắng mang hổ đen. Hổ đen với ôn dịch thì không biết có được hay không, hình như là không được, nên mình nhớ là không được. Nhưng mà nếu không được thì mình chỉ mang một trái hiệu ứng sát thương thôi. Ok, có gì đâu, bình thường. Cái này là dừng lại với tri thức thuộc nổ ban đầu hả? Ok, nổ ban đầu tri thức chúng ta tăng nộ. Cái này ít bữa mình cũng không cần thiết, mình sẽ tháo luôn. Kiếm được trái ngon là mình sẽ thay thế hết các bạn, chứ mình không có đeo đâu. Mặc dù là sức mạnh nó có tăng nhưng mà
vì sự nghiệp sức mạnh khủng khiếp hơn cho nên mình phải hy sinh thôi. Mày hả con? Không xì nhê cho lắm nha. Trầu đấy, đúng là cái móc thứ 5 nó trầu lắm các bạn. Ok. Cô rép chưa hết luôn trời. Kinh thiệt chứ. Con kia chết rồi. Hổ đen là có thật nha con. Rồi hai đứa này thì nhân vật chính mình chơi một phát nữa là bay sát. Hôm nay mình đã trải nghiệm Zero và không ngờ mình lại trải nghiệm được sức mạnh của nhân vật chính. Ủa chưa chết à? Sao con này lì thế? Này thì lì. Zero mình thật sự không làm được gì luôn. Mà rút bao thì không chết, đánh rồi không chết rồi, lao giết rồi. Ok. Quá tuyệt vời anh em ơi. Ui giời, được cái tính vật trailer nữa chứ. Quá ngon. Vừa rồi thì mình đã test Zero cho anh em coi và thực sự nó quá yếu so với phó bạn này. Quá là khủng khiếp. Zero của mình chỉ là Zero Haki thôi chứ cũng chưa Sura nữa. Cho nên cũng hơi cực khổ cho nó, anh em thông cảm đi. Và mình phát hiện ra sức mạnh khủng khiếp của nhân vật chính thì các bạn cũng đã thấy rồi. Quá là khủng luôn đúng không anh em? Rồi ok, bây giờ mình chuyển lại đồ cho nó thôi. Cảm ơn hôm nay Zoro đã tham gia chương trình của mình. Cũng như là nói chung là cảm ơn rất là nhiều. Bây giờ thì trả đồ nha. Cảm ơn các bạn luôn đã theo dõi clip của mình. Nhớ like video cho mình cũng như là subscribe ủng hộ kênh, kích quảng cáo nhiệt tình cho mình như mình đã nói nha. Mình rất là cần anh em ủng hộ đấy. Ok, bye bye anh em. Chúc anh em một ngày vui vẻ và chuẩn bị đón xem tiếp những clip của mình là được, ủng hộ mình là được nha. Rồi, bye bye các bạn.